Welcome, chào anh em đã quay trở lại. Đây là video tiếp theo nha, video hướng dẫn bảo dưỡng mỗi contactor. Thì mình tháo ra nha, anh em để ý mình tháo ra. Thì contactor thì những contactor khác của nó cũng tương tự như vậy thôi. Mình làm những cái bước nha. Đầu tiên là mình nói theo bước thì đầu tiên là nếu mà nó có những cái nắp đầy là nước cover đó thì anh em tháo ra nhé. Mình tháo ra để mình tiện mình làm việc. Cover là cái nắp đầy nhá, mình tháo ra nắp trên nắp dưới, hướng dẫn cho anh em nha. Cố gắng là mình làm đi học thì bây giờ mình chưa làm đâu, thì ra ngoài đời mình sẽ gặp, mình sẽ làm, biết cách mình làm. Ok, thì mình vặn ra nha, để mà dễ làm á thì mình vặn hết mấy con bộ lon này nha, mấy con ốc dự này, mở hết nha, mở hết luôn để mà tiến hành mình vệ sinh, kiểm tra vệ sinh. Thì khi nào mình cần phải bảo dưỡng, khi nào cần vệ sinh thì khi mà nó có tình trạng là sao, tình trạng là cái CB nó bị nhảy nha, mà anh em đo cái động cơ nó bình thường thì cái mà anh em phải chú ý thì chỉ còn là cái contactor thôi. Thì mình tập trung vào contactor nha. Thì contactor thì lúc đó là có khả năng nó mất pha rất là cao nha, cũng có thể là do nó bị đánh hồ quang, nó phá hư tiếp điểm nên nó không tiếp xúc, hay là nó bị bụi dơ nó chui vào nha. Rồi mình sẽ tháo ra nha. Đây là mình đã tháo cái phần động lực này, các em chú ý như này, chú ý những cái ký hiệu thông tin nha. R1L1, S3L2 và T5L3 là đầu vào, đang tàu quy ước như vậy. Còn U2 U2 T1, V4 T2 và W6 T3 là đầu ra nha. Và cái chữ như vậy nó của thằng LS. Còn thật là giả thì cũng không rõ nha, thật là giả cũng rõ thì anh em nếu biết thì có thể chỉ qua, nhưng mà cái này là hàng của xã thôi, mình hướng dẫn. Mình sẽ thành mình dùng cái đầu của tô bích này nha, tô bích ba ke này ra, trượt ra ha, trượt ra, thấy chưa, trượt ra này, nhét vào cái lỗ mình trượt ra, ra rồi đó. Này tương tự bên này, trượt ra, hơi cứng ha, ra đó, rồi được ra, lấy cái kềm nha. Đây tiêu điện bị rộ này, mình sẽ tiến hành vệ sinh lại, thấy rõ không, mở ha, đây tiêu điện bị rộ thấy không, đây mình sẽ kéo cái này đây ra, đây bị rộ luôn, vệ sinh thấy không. Và cái nguyên tắc khi mà chọn contactor lấy lại nha, thì mình chọn sao, cái nguyên tắc mà chọn contactor là mình chọn nó lớn hơn nha, cái dòng làm việc của nó lớn hơn cái dòng định mức nha, dòng làm việc của dòng hoạt động của động cơ nha, lớn hơn dòng định mức của động cơ luôn là tốt nhất. Nhưng mà lớn khoảng 1,3 đến 1,5 lần. Nhưng mà hàng không chất lượng, nếu mà hàng chất lượng thì các bạn có thể chọn bằng luôn nha. Tích điểm với thời gian thì mình tiến hành mình dùng giấy nhám, lấy giấy nhám nha, cái chuyện mình đánh luôn cái phần kia luôn. Bây giờ mình đánh chết cái mặt này nha, mình xin đánh lại, lấy bạn có cái cọ bằng vệ sinh đánh lại cho nó phẳng. Và khi cái này là mình tiến hành mình thay một cái động cơ nhỏ hơn nha. Đây là cái định mức của nó là riêng cái thông số này nó có chạy khoảng motor này 240 là 4,5, 240 là 4,5 nha, 240 4,5 rất rõ. Này 240 4,5 thì 440 là 7,5, thì cái này nó chạy khoảng 5,5 á nha, tầm 5,5 hơn 5,5 tùy. Tại vì cái này nó không ghi cái điện áp định mức của mình, nó ghi ở điện áp 440V thôi. Đây, cái này là hoạt động với động cơ 5,5 là thoải mái nha. Động cơ mình để mình làm mình gắn là có 2,2 à. Mình tận dụng cái cụ này mình hoạt động, mình sửa lại, mình cho nó hoạt động rồi.
nha, mình trà nó sạch đánh cho nó bằng. Quan trọng là cái bề mặt nó phải phẳng nha, làm những bề mặt nó phải phẳng. Những cái computer khác anh em làm tương tự. Bước 2 là mình tháo mà lấy những cái tiếp điểm ra mình xin đó nha. Làm xong bỏ qua một bên nha. Trà cho nó kỹ. Nếu mà mình lấy một cái computer mình chữa rồi, mình chạy cho một cái động cơ nhỏ hơn thì nó vào hoạt động ok nha, công suất nó nhỏ hơn, hoạt động tốt. Nếu tiếp điểm nó vẫn còn tương đối, còn tiếp điểm mà đã bị đánh, bị hư rồi, bị nát rồi thì anh em tốt nhất là thay cái mới, thấy không? Hay là còn xài được này. Và cái tuổi thọ công tắc tơ nó phụ thuộc vào số lần đóng cắt nha, và tùy theo cái thương hiệu mà đây còn tương đối mới này nha. Cái thương hiệu mà lớn, thương hiệu mà có tiếng á, thì nó sẽ bền. Cái điểm làm mà hợp kim rất là tốt, nó sẽ bền lâu hơn nha. Ok, mình sẽ chui xong rồi mở, mình vệ sinh luôn cái gắn luôn, nó có cái gắn trong á. Cái phần là phần tịnh này nha anh em, cái phần là phần tĩnh. Còn phần động nữa thì mở ra là đóng video trước á, là có chỉ mở luôn. Mình tháo ra để mình những cái nắp đậy nha. Giờ bỏ qua bên đó, bỏ qua bên đây ha. Ok, mình lại nảy ra. Tùy cái, có cái nó vặn ốc nha, cái nó vặn ốc, có cái nó là gài cái loại như vậy, cái số như vậy thì mình tùy để mình mở, mình nghiên cứu rồi mình sẽ mở. Rồi thấy không, đây này, cái lò xo này, nhớ là gắn vô vào, nhớ lắp vào nè nha. Rồi bây giờ mà muốn lấy ra nữa, lấy cái này ra thì mình phải tháo luôn cái phần bên đây luôn. Thì các bạn là mở cái nắp, cái cover bên ra, nắp đầy đó, có cái nắp đầy bên đây, đây ra này, nắp đầy này nha. Đây ra đó nha, nắp đầy của nó, hai cái nắp. Thì mình tháo này ra, mở ra rồi mình lấy mấy cái má ra. Anh em nhìn như đây này, chúng mình sẽ chỉ luôn cái bên trong, cấu tạo bên trong là cái nào thường đóng, nào thường mở. Tại sao nó vậy? Mở ra sẽ biết mở ra mình sẽ biết tại sao nó đóng, tại sao nó mở luôn nhá. Video hơi dài anh em tập trung vô xem. Thì lúc mà mình làm ở ngoài thực tế thì mình sẽ thao tác những thao tác như vậy, thời gian nó cũng tương đương, nó cũng không có thể ngắn hơn đâu. Nhưng mà mình mới làm thì có thể lâu hơn, nên mình cũng tiến hành vệ sinh. Mình tháo ra hết mình mới lấy được nhá. Rồi đấy chưa? Yeah. Đây là lấy ra, này bên trong này nha, lấy ra đó nha. Rồi mới tiến hành vệ sinh mấy cái gắn này, thấy không? Đây là mấy cái gắn, để tiến hành vệ sinh này, thấy gắn không? Vệ sinh mấy cái gắn này cho sạch sẽ nha. Mình lấy cái cọ mình chùi, mình quét đi cho sạch, ha. Là một nguyên tắc nha, bốn tắc nha, mình thay nếu mà nó đã sửa chữa rồi mà nó chất lượng nó còn chưa tốt lắm thì anh em một anh em bỏ luôn, nếu mà tạo thì không được bỏ luôn. Cái thứ hai là mình thay cho một cái động cơ công suất nó nhỏ hơn nha, thì nó sẽ hoạt động tốt. Còn nếu mà lớn nó bằng thì nó sẽ là cái thời gian anh em mà sửa chữa lần nữa thì rất là ngắn, phải không? Và bây giờ mình lấy ra được, mình muốn lấy mình lấy này, đây ra, lấy chút mình gắn lại, thấy không? Đây ra, đây luôn chút gắn lại nha, lấy ra cho dễ làm. Đây cái đĩ cái lò xo rất là xo nha, đánh cho dễ, đánh nhà dễ nhá, đánh cho nó bằng nha, đánh cho nó sạch lại, nó bằng này đó, sáng bóng đó nha. Cầm đây đánh hai má, đây là hướng dẫn thực hành. Cái kia mình làm có nhiều lắm, mình làm từ những cái cơ bản đến những cái phức tạp. Nếu mà anh em xem theo dõi thì nó sẽ học được những kỹ năng của mình và những anh em khác nha. Nếu anh em khác chia sẻ là học được.
và mình phải gắn lại cho nó rớt, gắn lại nha. Nó cong để nó rớt thì là kiếm tiền lắm. Mình gắn lại cái cụ để mình làm gì, mình làm tiếp cái khác ha. Dạ, gắn lại là ok ha. Đây xem làm cái này, đây ra đó, lấy cái này là không bị rớt là so thì càng tốt. Còn cái hành mình trà tiếp là đánh như vậy, anh em chú ý theo dõi nha. Đó, đánh những cái thao tác mà đánh nó bóng không nghề, cái giống học nghề đó, cái gì mua vài trăm ngàn chứ mình sửa được mình sửa nha, nhưng mà bảo đảm là đó là lúc mình làm xong nó phải đạt yêu cầu chứ, nếu đạt yêu cầu thì nó mới động cơ học làm tốt, không thôi nó có thể sự cố là cháy động cơ, nó mất pha mà thiết bị bảo vệ nó không hoạt động thì sẽ cháy động cơ nha. Chùi nó đều lên cái gắn lại. Rồi theo đây, gắn cái lại luôn, chui vô đây này, lên rồi vô ha, là vô ok rồi. Tiếp theo tương tự ha, tương tự nhanh. Mình làm rồi mình tiến hành mình hơi lâu nha anh em, mình giữ xem để mình học cái các thao tác, mình kỹ năng, học là học kỹ năng đó, rồi mình đi làm rồi mình học kỹ năng của người khác là mình làm là thành kỹ năng của mình. Chú ý là mình học và thực hành nha, có là cơ hội là mình chơi liền cho, đừng có để cơ hội nó đi qua tầm tay nha, tại vì cái ngành này là phải chịu khó thực hành thôi, chứ ai giỏi ngay hết á, mà dám nói giỏi ngay nhưng mà mình không thực hành mình thua nha. Không phải là thua luôn á. Cái chùi mấy cái tiếp điểm đây này, như cái má này, cái má nhỏ nhỏ đang chùi là cái má là của những cái tiếp điểm phụ ha, đây là tiếp điểm chính động lực ha, còn những cái má mình chùi là tiếp điểm phụ thì mình tiến hành mình sẽ vệ sinh. Nếu mà mời anh em không cảm nha, tại vì cái nhìn cái cách thôi, cái phương pháp là chính đó, mình chùi luôn mấy cái tiếp điểm mà phụ luôn. Rồi trong chút là mình sẽ tiến hành kiểm tra rồi mình chui đây bằng bên là xong rồi mình chui cái điểm phụ thấy không, tương tự đánh cho nó sạch phụ tiếp điểm phụ. Chúc mình sẽ chỉ anh em tự đóng dòng mớ. Cái này anh em mà đã xem này chắc chắn là chưa biết rồi, chưa biết qua rồi, chắc chắn mới coi thôi, nếu mà biết là đâu cần coi thấy không, khi đã coi thì coi cho chót và nhớ chia sẻ nha. Nếu mà cảm thấy giúp được cái gì thì nhớ chia sẻ và đăng ký để thêm những video tiếp theo nha. Số lượng đăng ký nếu mà anh em đăng ký nhiều là thì là đó là niềm vui của mình, tại vì mình đã giúp được nhiều người nha. Ok giờ mình ok chưa, rồi tiến hành mình lắp vào và cái má phụ nằm ở đây này, đây lắp đúng nó đây, chùi tương đối rồi gắn cho rồi yeah. Ok gắn. Cái này là cái phần tịnh này nha, còn đây cái phần tổng, thấy di chuyển được không, đây cái lò xo, lò xo là có cái lực đẩy ha, đàn hồi, cái đàn hồi này, đàn hồi là để làm gì, để khi mà nó nhả ra thì lò xo đẩy trả về vị trí ban đầu. Thì mình sẽ tiến hành gắn lại các bạn nhớ những cái vị trí nha, đây bên này là nó có này nha, có cái dấu này thì mình sẽ gắn lại rồi vào đó này, bấm này thay đổi này rồi mình gắn cho, mình gắn vào hết rồi mình tiến hành mình vào chút nha. Ok rồi anh em bây giờ mình gắn những cái bộ lon vào nha, những cái giúp vào đây, nắp vào đây, nắp vít vậy đó, mình là và xong đẩy cái nắp lại và xong đẩy cái nắp lại nha. Rồi mình hành mình thử nó có hai cách, thử nha, thử nóng và thử nguội.
Vậy thì đóng là sao mà thường nguội là sao? Xem hết sẽ rõ. Nhớ là xem, anh em nhớ xem nha, đừng có bỏ qua từ nào, tại vì lúc quá trình mình làm mình có nói những cái thông tin, thì để mà có thông tin đó mình phải đọc rất nhiều sách là mình mới kiếm ra, thấy không? Thì mình xem rồi mình xem đỡ thông tin là có người đưa ra cho mình là mình làm luôn, khỏi cần phải đọc nữa. Còn muốn chứng thực thì anh em cứ dùng từ khóa, anh em kiếm chứng thực có đúng hay không nha. Nó đã hoàn thành. Cho em đầy lại cái nắp lại, đây nắp lại cho nó trả lại như cũ nha, trả lại như cũ. Cho tốt nhất là thao tác trả lại như cũ cho nó chưa hề có cuộc chia ly nha, nó là như cũ luôn, phần dùng được. Đây đã hoàn thành như cũ. Đây giờ mình sẽ hành mình đo nguội này, đo nguội trước ha. Giờ mình tiến hành mình đo nguội nha. Thì đo nguội là sao? Đo nguội là mình không cần cấp điện vào cùng coi nha. Thì mình tiến hành mình sẽ dùng lực mình nhấn vào cái này, dùng lực mình nhấn vào cái phần này. Rồi các bạn để ý cái V00 mà tốt nha. V00 là thứ 3 lần, 1 2 3, cái pha L1 đã hoàn thiện. Rồi tiếp theo phần giữa này sẽ được động lực nha, 1 2 3, ok. Rồi cái phần cuối cùng là cái phần pha L3, 1 2 3, ok. Mình sẽ chuyển sang cái phần bên cái phần tiếp điểm phụ nha. Cái phụ đây là tiếp điểm điều khiển. Các bạn nhìn đi đây này, đây là một cặp này, cặp với cặp thường đóng, đây là thường mở nha. Mình đo ở trên thường đóng nó phải lên đó, nó không lên là có vấn đề, các bạn phải sửa lại thôi. Nó phải lên đó, thường đóng nó phải lên nhá. Rồi bằng test nó hoạt động hay không, mình nhấn vào mở ra, tốt 3 lần. Rồi ở dưới này thường mở này, 43 44 thường mở này, nhìn đây. Rồi chưa, mình nhấn như vậy, bạn để ý cái 1 2 3. Rồi tiếp theo mình là đến phần thử nóng là bằng cấp điện vào nha. Bây giờ mình sẽ cấp điện vào computer mình thử cái phần thử nóng. Ok, đã là đấu nối xong, bây giờ mình sẽ đo. Đầu tiên các bạn biết là nó bình thường nó thường mở nha, nhưng cái trạng thái chưa tác động thì nó nằm đúng vị trí của nó, thì thường mở là đo không lên nha, không lên. Thường đóng thì nó phải lên, tốt đúng không? Thường mở thì cũng không lên. Thì bây giờ lúc các bạn mà cấp điện vào thì nó phải thay đổi trạng thái. Cấp điện vào thì thay đổi trạng thái, đóng sang mở và mở sang đóng, thì chuyển sang mở và mở chuyển sang đóng. Đóng cạch, tốt. Đo động lực, tốt. Khí chuyển, tốt, ok. Rồi cái này đóng là giờ nó hở ra này, ok. Rồi còn thử 2 lần, đóng lại, tốt. Bây giờ mình rút ra để thử thêm một lần nữa, tốt, hở ra. Rồi đóng lại, tốt. Bây giờ đó, đóng này nha, đó, không lên này nha, không lên và không lên, ok. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Thì đây là video thực hành trên thiết bị thực tế là Contactor nha. Anh em đăng ký kênh, những em nào đang học nghề đó, đăng ký kênh để đón xem những video mới tiếp theo. Và rất cảm ơn những anh em đã ủng hộ Etergai thời gian qua. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc gia đình và các anh em nhiều sức khỏe, thành công trong công việc cũng như trong cuộc sống. Ok.